tôi chính thức chia sẻ vào cuối năm 2010. Đến bây giờ là 12 năm. Vừa làm đầu tư vừa chia sẻ cho những anh chị em đang đồng hành đầu tư giống mình. Thì tôi nhìn thấy có những cái là chúng ta nên làm và có những cái không nên làm. Nhưng ngay kể cả những thứ không nên làm thì bạn cũng nên làm. Bởi vì tôi nói là không nên làm nhưng mà các ông không nghe đâu. Chỉ khi nào cầm con dao thái thịt khứa phát vào tay, phọt máu ra, chảy máu ra, buốt hết cả người lên, chảy máu bó vào như thế này, thì mới biết rằng đấy là con dao sắc. Và làm sai như vậy thì bị đứt tay. Còn chừng nào mà tôi nói rằng là điều này không nên làm, anh em chưa trải nghiệm cho nên anh em vẫn cho rằng nó là bình thường. Vốn dĩ chúng ta là những con người thích khám phá. Cũng giống như là có một cái biển cấm ngược chiều. Cũng như là có một cái luật là cấm không đi lái ô tô không được uống bia uống rượu. Chỉ khi mình uống bia uống rượu, mình bị công an bắt, phạt 30 triệu và tước bằng lái xe, thì lúc đấy mình mới biết được là giá trị của một chén rượu là bao nhiêu tiền. Anh em ạ. Còn không là về quê hoặc là đi đâu đấy, người ta vẫn nói rằng là thằng này kém nhỉ, mời chén rượu không dám uống. Nhưng lúc đấy ai là người chịu trách nhiệm cho mình đây? Thì ở trong hoạt động đầu tư, nó có rất là nhiều các nguyên tắc. Có rất là nhiều nguyên tắc. Có rất là nhiều các cái, phải gọi là đúng nghĩa đó là quy trình. Nếu như bạn muốn trải nghiệm thì bạn cứ trải nghiệm. Nhưng trải nghiệm không được phép lớn hơn 15% tổng số tiền mình có. Anh em lại ghi tiếp lên bảng này. Đây. Nếu như bạn thích cuộc chơi này rủi ro, bạn thích phiêu lưu, bạn thích mạo hiểm, được thôi mà. Bởi vì là cho dù có cấm, ai cấm đi chăng nữa, bạn vẫn phiêu lưu, bạn vẫn mạo hiểm. Đấy thì cái này là nếu như bạn thích rủi ro, nếu như bạn muốn rủi ro, thì cái rủi ro này của bạn không được phép lớn hơn 15% tổng vốn. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là gì? Nếu như bạn có 1 tỷ thì bạn được phép mang 150 triệu đi phiêu lưu. Bạn có thể đầu tư vào những thứ có nguy cơ mất trắng. Không được phép lớn hơn thằng này. Chứ đừng có mà dại là có 1 tỷ là mang tất cả 1 tỷ đấy đi vào những cái thương vụ đầu tư phiêu lưu mất trắng. Thì lúc đấy là dở hơi đấy. Đấy. Bởi vì là như thế này. Nếu như bạn làm cái điều này nhưng mà làm ở góc độ có kiểm soát thì nó còn tạm chấp nhận. Còn nếu mà làm cái điều này ở cái trạng thái không có kiểm soát thì khi bạn bị thua lỗ một khoản, bạn sẽ có cái tư duy là bạn sẽ gì? Bạn sẽ mong rằng bạn làm để bạn gỡ lại cái phần bạn đã bị thua lỗ. Nhưng cuộc đời này nó không êm ái như vậy. Bạn càng cố gắng thì nó lại càng chìm. Và đến một lúc bạn chìm hẳn luôn. Cho nên là nếu như bạn đầu tư rủi ro ở trong những cái hoạt động rủi ro thì bạn không được phép dùng quá 15% tổng cái danh mục đầu tư của bạn, tổng cái số vốn bạn có. Thì lúc đấy bạn chỉ kiểm soát ở trong cái đống này thôi. Có nghĩa là gì? Lúc tôi lấy ví dụ như bạn có 1 tỷ thì bạn sẽ có 150 triệu. Đây tôi dùng cái bút này đi cho nó rõ. 150 triệu để đi tham gia hoạt động đầu tư. Nhưng 150 triệu này không phải là bạn ụt một phát là bạn vào tất, là bạn có thể chấp nhận rủi ro bằng tất cả cái số 150 triệu này nhá. Không phải vậy nhá. Cho dù nó là rủi ro bao nhiêu đi chăng nữa thì mỗi một lần bạn tham chiến, mỗi một lần bạn tham chiến ở trong 150 triệu này thì vẫn không được phép rủi ro quá 3%. 3% nhân với 150 triệu. Đấy. Mỗi một lần không được phép lớn hơn cái con số này. Nó phải có nguyên tắc của nó, đúng không ạ? Thế vậy là cho dù bạn mong muốn tham gia đầu tư vào một cái miếng đất nó chưa có sổ mà bạn nghĩ rằng nó sẽ có sổ trong tương lai, và cái miếng đất đấy nó có một cái giá rất là rẻ, thì bằng cách là gì? Nếu như miếng đất đấy có giả sử nhá, giả sử miếng đất đấy nó là 150 triệu thì theo bạn có nên mang cả 150 triệu để mua miếng đất đấy không? Không, đúng không nhỉ? Nào thế bây giờ là vẫn muốn mua thì phải làm gì?
thì phải chia nhỏ phần ấy ra, đúng không? Chia nhỏ phần ấy ra bằng cách là mời những người khác vào hợp tác cùng với mình. Và khi hợp tác cùng với mình cũng phải nói rõ luôn là mức độ rủi ro nó là thế này. Có thể có người hợp tác với mình là 10 triệu nếu như cái 10 triệu của họ là nó chiếm 3% tổng danh mục. Chỗ này 3% của 1 tỷ nó chỉ có 30 triệu thôi. Thế vậy nếu như mà chúng ta tìm được 5 ông đang có tổng danh mục là 1 tỷ thì mỗi một ông dùng 3% của 1 tỷ thì là mỗi ông có 30 triệu, 5 ông sẽ có 150 triệu. Và thay vì là chúng ta ôm tất và chúng ta sẽ phải, cái tư duy ở đây gọi là gì? Là phân chia cái giảm cái tỷ lệ rủi ro xuống bằng cách là gì? Mời anh em vào cùng làm. Và khi anh em vào cùng làm cũng nói rõ luôn là nguy cơ nó là như thế này, nhưng nếu nó thuận lợi thế này thì nó có thể lên như thế này. Được chưa? Vì phần lớn chúng ta không có cái tư duy đấy, cho nên là nhìn thấy một cái gì đấy là ụt phát là vào ôm tất. Thế là đùng một phát 2-3 tháng sau nó có thông báo thu hồi đất này để làm đường, hoặc thông báo thu hồi để làm gì cả. Thế là bị SL luôn cả 15% tổng cái vốn, tổng trên tổng danh mục vốn mà được phép là đầu tư rủi ro. Và vì là mình không có cái tư duy này rạch ròi ngay từ đầu, cho nên là khi thấy một cái deal khác tương tự, mình lại tiếp tục mang tiền của cái số tiền còn lại mang vào nhảy vào. Và cứ như vậy nó trở thành mất hết. Cho nên là cái tư duy ở đây đó là gì? Cái tư duy đây là phân chia rủi ro ra. Mình không phải là mình đẩy cái rủi ro cho người khác, mà mình tìm những cái người đồng đẳng với mình. Tôi hay dùng từ là peer group, cùng đẳng cấp với mình. Đẳng cấp của mình ở đây là 1 tỷ thì có thể mình chơi được với những ông 1 tỷ. Thì mời một vài ông cỡ 1 tỷ như vậy vào hợp tác chung, hoặc là mình mời một vài ông cỡ khoảng 2 tỷ thì 3% của ông ấy thành 60 triệu. Thì 2 ông như vậy với mình nữa thì 3 ông hợp tác chung, thế là ngon. Nào cả nhà hiểu chỗ này chưa ạ? Để nếu có rủi ro thì nó chỉ rủi ro đến thế thôi, nó không ảnh hưởng gì đến cuộc đời của chúng ta hết.